Và đây là sâm 1 năm tuổi của Hàn Quốc. Và bây giờ em sẽ đưa những củ sâm này đi trồng. Và mọi người lưu ý là những củ sâm này thì nó đều có những cái ngọn nó đang mọc lên như thế này. Và chúng ta mua về thì chúng ta nên trồng sớm để cho sâm nó tươi và cái tỷ lệ sống của nó cũng sẽ tốt hơn. Và sâm như thế này họ sẽ đóng hộp như thế này mọi người ạ. Và sâm thì cũng được khá là nhiều. Ví dụ như 100g thì chỗ này cũng phải được khoảng 80 tới 100 củ sâm. Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay thì em ra ruộng và ngày hôm nay đi trồng nhân sâm mọi người ơi. Mọi người theo dõi video, like video và nhớ đăng ký kênh giúp em nhé. Và hôm nay sẽ giới thiệu đến mọi người kỹ thuật trồng nhân sâm của Hàn Quốc. Và bây giờ sẽ bóc ra cho mọi người xem. Đây là nhân sâm 1 năm tuổi của Hàn Quốc. Và họ thường lấy những cái giống như thế này để trồng. Ở những cái nơi trồng sâm ấy thì họ cũng sẽ dùng giống nhỏ như thế này các bạn ạ. Và họ thường thuê người đi trồng. Và như các bạn thấy củ nó rất là nhỏ như thế này. Một hộp như thế này 100g là khoảng 200.000 Việt Nam đồng. Bạn nào mà muốn mua thì em cũng có thể mua gửi về cho cả nhà nhé. 100g là 200.000 Việt Nam đồng. Tuy nhiên thì cái phí gửi quốc tế nó khá là đắt, cho nên là mọi người mua thì có thể mua kèm thêm một số những cái sản phẩm khác. Ví dụ như là mua sâm ăn, loại sâm to ấy, mua thương phẩm về thì mình có thể cho vào sử dụng như là cho vào ngâm hoặc là ngâm mật ong hay là cho vào hầm gà. Em cũng bán tất cả những cái sản phẩm như là sâm tươi này, nấm ninh chi, rồi là một số những cái thực phẩm chức năng hỗ trợ cho sức khỏe, hồng sâm các loại, rồi là có cả sâm khô nữa. Ai muốn mua cái gì thì có thể inbox, em sẽ tư vấn rất là nhiệt tình. Ở trên góc màn hình ở đây thì sẽ có số điện thoại, Zalo và Facebook. Mọi người có thể liên hệ với Zalo và Facebook, em sẽ gửi về nhé. Và đầu tiên thì mọi người lưu ý là sâm ở Hàn Quốc thì họ có bán hạt. Tuy nhiên thì một số người cứ muốn mua hạt sâm về tự ươm. Hạt sâm của Hàn Quốc thì họ có bán, tuy nhiên thì khá là đắt. Mua 300.000 won thì cũng chỉ được khoảng 1kg hạt sâm thôi. Và rất là đắt, cũng nghĩa là khoảng 6-7 triệu Việt Nam đồng mới được 1kg hạt. Mà hạt sâm thì trồng nó rất là khó lên. Kỹ thuật mà không đúng thì hầu như là nó không có mọc đâu các bạn ạ. Cho nên là mua là đắt. Thứ hai là không thể gửi về Việt Nam được do cái vấn đề quản lý nông nghiệp. Các bạn có thể mua sâm như là sâm non này thì cũng có thể gửi được về. Sâm 1 năm tuổi này thì gửi về Việt Nam vẫn ok các bạn ạ. Và đây các bạn thấy thì sâm họ bán nó sẽ rất là nhỏ như thế này. 100g để em đếm xem được khoảng bao nhiêu củ. 2, 4, 6. Ở chỗ này thì cũng khoảng được 7-80 củ nhỏ như thế này. 7-80 củ. Và củ nó rất là nhỏ mọi người ạ. Đây, rất là nhỏ như thế này. Tuy nhiên thì cái khả năng sống của nó thì không phải 100% đâu. Và mọi người có thể thấy ở trên cái đầu củ nó có cái chồi xanh xanh này đúng không ạ? Nó đang mọc lên nhá. Đấy, cái chồi xanh xanh như thế này. Thì là sâm 1 năm tuổi thì nó nhỏ xíu xíu như thế này thôi. Và ở những cái nơi trồng sâm ấy thì họ cũng trồng những cái loại củ như thế này. Họ ươm luống, họ làm đất rồi là họ chuẩn bị sẵn rồi thì bắt đầu họ thuê người đến và trồng từng củ một như thế này, cũng rất là cầu kỳ và tốn thời gian. Và trồng cái này thì ngồi một thời gian lâu cho nên là khá là đau lưng. Và bây giờ em đang ngồi ở đây là một cái khu vực khá là tự nhiên ở bên cạnh cái ruộng nhà em thuê. Thì em đang định trồng thí nghiệm thôi, cũng là trồng thử. Nhà em thì chồng em có trồng sâm ở trên núi, cũng trồng được khoảng 10-15 năm rồi. Tuy nhiên thì đợt đấy mua cũng 1kg hạt giống, mà bây giờ trồng chỉ được 5 củ sâm thôi các bạn ạ. Mà củ sâm bây giờ nó nhỏ bằng cái ngón tay út như thế này này. Nó nhỏ xíu xíu đi chứ nó không phải là to đẹp như ở trên tivi họ bán đâu, hay là những cái nơi họ trồng chuyên nghiệp. Tại vì thứ nhất là mình thiếu kinh nghiệm, thiếu kỹ thuật. Thứ hai là cái đất mình xử lý nó không có đúng, cho nên là cái sâm nó mọc cũng không có giỏi. Đầu tiên thì trồng sâm là trồng phải xử lý đất này. Các bạn phải xử lý đất rất là kỹ. Đất thì không có cỏ, không có sâu bệnh này, rồi không có chất hóa học, không có phân bón hóa học ở bên trong. Hàm lượng của nó dù có cũng rất là nhỏ. Đấy là một điều kiện. Điều kiện thứ hai là cái đất đấy trong vòng khoảng 6 cho tới 7 năm thì các bạn sẽ không canh tác những cái cây trồng khác. Tại vì sâm này trồng trong thời gian khá là lâu thì mới được thu hoạch. Tiếp theo là các bạn phải chuẩn bị một cái xây dựng hệ thống chắn nắng cho nó. Tại vì sâm nó ưa bóng. Và hệ thống chắn nắng thì cắt nắng khoảng 6 cho tới 70% ánh nắng các bạn ạ. Giống như là các bạn sẽ dùng lưới đen và các bạn sẽ phải che chắn hết ở bên trên và hai bên rìa, nói chung là xung quanh luôn. Chỉ có để một ít ánh sáng nó lọt vào trong thôi. Và trong cái không gian trồng sâm lúc nào cũng phải thoáng mát và thông gió. Đấy là một số những cái đặc điểm mà chúng ta cần phải lưu ý. Và khi mà sâm trồng thì
có rất là nhiều củ, ví dụ như là một số củ chỗ này là nó cũng bị sâu nó cắn một chút rồi này. Ví dụ như những cái củ như thế này thì sau có trồng xuống thì sâm nó cũng sẽ bị sất sát hay là không được đẹp. Thực ra thì ở Hàn Quốc thì khi mà họ trồng thì không biết là họ có xử lý về cái củ sâm này không. Tuy nhiên thì ví dụ như là nhìn cái củ này thì là nó ok, nó không có sất sát gì cả, rất là đẹp như thế này. Tuy nhiên thì cũng có một số củ mà bị bọ nó cắn hay là gì ấy, nó cũng bị sất một góc như thế này là cũng có. Không phải 100% đâu các bạn ạ. Hoặc là cái củ sâm này thì còn mất luôn cái đầu này. Thì giống là họ cân 100g ấy thì họ chỉ cân đủ 100g thôi, chứ không phải là họ đảm bảo cho các bạn 100% là 100g này là sâm đều ok đâu nhé. Ví dụ như củ này thì bỏ đi rồi này, ném đi này. Những cái củ mà đạt chất lượng, ví dụ như là những cái củ như thế này, thứ nhất là nó phải có cái đầu rễ củ ra như thế này, và thứ hai là sâm nó không có bị sâu bệnh, nó không có bị cắn, không có bị gì cả. Và đây nhện nó đang bâu ở đây các bạn này, con nhện nó đung đưa này. Em mà ngồi đây một tí nó khéo có mấy con giống như là con bọ lẹt ấy. Ở Việt Nam mình mà mấy con bọ lẹt hay là con sâu gióm ấy rất là nhiều. Ở mùa xuân ở Hàn Quốc thì sâu gióm cũng rất là nhiều. Và bây giờ thời tiết nó đang rất là nóng ẩm, cho nên là cây cối bắt đầu mọc mầm phát triển rất là tốt. Rồi lá non nó mọc ra đấy, cho nên là nhiều bọ lẹt lắm. Rồi là bọ sâu các kiểu rất là nhiều đấy, bầu đầy, và chắc là tại thấy em xinh hay sao ấy. Và đấy là một số những cái lưu ý mà mọi người khi mà muốn trồng sâm là phải lưu ý những cái điều đó. Và bây giờ em sẽ tìm những cái khu đất, tại vì đây là cái khu đất giống như đất hoang thôi mọi người ạ. Nếu mà trồng mà rõ quá nhìn thấy ấy, thì người ta sẽ đến người ta đào mất, cho nên là em sẽ chỉ trồng ở những cái chỗ nó đạt điều kiện này. Thứ nhất là, thứ hai đất nó cũng có một chút tơi xốp này, nó cũng có một chút chắn nắng, tại vì chỗ này có những cây to ấy thì nó cũng sẽ chắn bớt những cái ánh nắng cho sâm, thì hy vọng là sâm nó sẽ mọc lên. Tại vì mua thì nó thực ra nó cũng không phải đắt lắm, cho nên là em mua để trồng thử. Và mọi người lưu ý là 100g hạt củ sâm 1 năm tuổi như thế này là 200.000 Việt Nam đồng 100g mọi người ạ. Mọi người có thể mua nhiều thì cũng có thể alo đặt hàng. Ví dụ như bạn nào mà muốn mua 1 cân, 2 cân hay 3 cân gì đó thì cũng ok. Em sẽ mua và gửi về Việt Nam cho mọi người nhé. Một số những cái tỉnh mà mọi người muốn trồng thử, ví dụ như là khách của em hỏi thì có một số vị ở Sapa, có người thì ở Đà Lạt. Tại vì hai cái khu vực địa hình đó thì cái thời tiết khí hậu của nó khá là mát mẻ và núi nhiều, khá là phù hợp cho cái việc nghiên cứu và trồng thử sâm. Cũng có một số quý khách là đã mua và trồng thử, thì thực ra là nếu mà chúng ta trồng ít ấy, chúng ta chăm sóc và lưu tâm thì có thể là nó vẫn sống được. Nhưng mà để trồng được trong một cái diện tích lớn hay là để nghiên cứu rộng rãi thì có lẽ là cần phải tìm hiểu thêm kỹ thuật của nó rất là nhiều. Và sau video này thì nếu mà em có biết thêm những cái thông tin hay là những cái kỹ thuật nào liên quan tới sâm thì em sẽ chia sẻ đến mọi người thêm nhé. Và ngày hôm nay thì bây giờ em sẽ tìm những cái nơi phù hợp và để trồng thử khoảng 100 củ sâm như thế này. Và đây, củ nào không đạt tiêu chuẩn thì cầm ném đi. Nói chung là phải mất khoảng 10% đấy các bạn ạ. Và đây, nó như thế này. Rất là dễ thương đúng không ạ? Củ nó khá là nhỏ nhỏ và rất là đẹp như thế này. Nói chung là nhìn nó cũng rất là thích. Và đây, sâm nó như thế này mọi người ạ. Đây, nhìn thích không ạ? Củ nó cũng rất là tươi mới. Sâm này thì họ khi mà bán ra ấy, thì họ vừa mới nhổ xong thì họ bán ngay, cho nên là nó rất là tươi. Và những cái củ sâm thì ở đầu nó đều có ngọn, đều có mọc chồi rồi mọi người nhé. Xin chào tất cả các bạn, ngày hôm nay em sẽ giới thiệu đến các bạn sâm 1 năm tuổi của Hàn Quốc. Và tiện đây thì em quảng cáo thêm là em có gửi sâm tươi từ Hàn Quốc về Việt Nam và thêm một số những cái sản phẩm khác ở Hàn Quốc. Ví dụ như là sâm tươi các loại từ 6 củ, 3 củ, 4 củ này, rồi có loại 2 củ cũng có. Rồi là có các loại như là hồng sâm, là sâm ngâm mật ong, sâm Thái Lát, sâm khô hay là nấm ninh chi. Một số những cái sản phẩm thực phẩm chức năng này, rồi mỹ phẩm Hàn Quốc, nói chung là cái gì ở Hàn Quốc có em cũng sẽ gửi về Việt Nam. Mọi người mua hàng nhớ liên hệ Facebook và Zalo cho em nhé. Và thông tin thì có ở trên góc màn hình đây, mọi người nhớ liên hệ và để em tư vấn thật là kỹ. Hy vọng mọi người đặt hàng nhiều và nhớ alo. Và bây giờ chúng ta hãy vào kỹ thuật trồng sâm tại Hàn Quốc nào. Và đây em sẽ dùng cái này và đi cào đất ra để trồng. Đây các bạn thấy đất nó cũng rất là tơi xốp, đất này giống như kiểu đất đồi ấy. Và sau khi trồng xong thì chúng ta có thể dùng cái lưới cắt nắng khoảng 60-70% đó và sẽ che cho củ sâm. Ví dụ như chỗ nào mà có đá thì sẽ phải cào bớt nó ra này. Đấy, đất nó khá là tươi và xốp như thế này. Có cỏ thì nhặt bớt nó đi. Và đây là cái khu này mùa hè ấy, cây to nó sẽ khá là râm. Bây giờ mùa xuân cho nên là nó chưa có nhiều lá nó mọc ra, cho nên nó thấy nó vẫn có khá là nhiều ánh nắng. Và đây các bạn thấy cỏ này, đặc biệt là bên này rau ngải thì mọc rất là non và ngon như thế này. Em thì hay hái rau ngải này về để cho vào xào trứng này, hoặc là cho vào hầm gà.
Rất là ngon mọi người ạ. Đặc biệt là làm món trứng lá ngải bánh mì ấy, tuyệt vời lắm. Chồng em cũng rất là thích ăn. Và đây người Hàn thì họ cũng hay ra rừng bắt những cái rau dại này về ăn. Người Hàn họ cũng hay ăn lá ngải, tuy nhiên thì không phải là phổ biến. Đấy, và củ thì nó nhỏ như thế này. Sau khi đào được một đám đất rồi thì cào nó ra thành một cái hố này. Cái chỗ này thì nó đặc điểm là đất nó khá là tơi xốp và nó không có quá là nhiều nước, mọi người thấy không? Đất của nó cũng rất là tơi xốp và không phải là cái đất nó bị đọng nước ấy. Trồng nó rất là ok. Và đây những củ sâm như thế này thì bây giờ bắt đầu để từng củ vào. Ví dụ như là để thành hàng. Đây là lần đầu tiên em đi trồng sâm ấy mọi người ạ. Để cho nó không được quá là ngập xuống. Để lên như thế này. Đi trồng như này cảm thấy cũng khá là vui. Đất ở đây thì nhà em thuê thôi cho nên là cũng chả biết được bao nhiêu năm. Bây giờ thì cứ trồng dày và xem nó lên như thế nào đã. Ví dụ như sau nó mà sống được thì mình tính cách khác, có thể là mình đánh chuyển nó ra. Đây những cây sâm thì ngọn nó đang mọc xanh xanh lên đấy rồi. Và đây trồng, ví dụ như trồng chỗ này là 4 cây này, một hàng. Sau khi xếp vào một hàng sâm như thế này, bắt đầu là đập đất vào. Đấy, đập đất vào, cho đất vào và không cần phải bón cái gì đâu các bạn ạ. Cái này mà bón phân là nó chết đấy. Nó không thích phân đâu, nó thích tự nhiên cơ. Và bên Hàn thì có lẽ là họ sẽ có những cái giống phân bón riêng cho cây sâm. Tuy nhiên thì mình thì không phải là dân chuyên kỹ thuật cho nên là bây giờ thì chưa có biết. Tuy nhiên thì không ưa phân bón nhiều cho nên nếu có bón thì bón hàm lượng nó rất là loãng. Và phân bón nó phải thuộc loại phân bón đặc thù của nó, chứ không phải là cứ bón linh tinh là nó lên đâu các bạn ạ. Vì vậy là sâm là một trong những cái thực phẩm khá là đắt. Trồng thì nó cầu kỳ, chăm sóc thì khó khăn, thời gian sinh trưởng thì lâu. Đấy, và như thế mọi người thấy thì bây giờ nó đang chồi một ít những cái hạt xanh xanh, cái đầu xanh của nó lên thì nó sẽ mọc lên. Bây giờ ấn nó xuống. Đâu rồi? 2 cây nữa đâu? Đây, một cây này nữa này. Đấy. Sau khi trồng xong thì sẽ để nó như thế này. Và em sẽ tưới một ít nước rồi sau đó là theo dõi. Thế này mà trồng 100 cây biết đến bao giờ mới xong mọi người nhỉ? Cũng khá là lâu đấy. Bạn nào mà ở trên núi đất nó rộng chứ gần đây thì đấy, được 4 cây rồi, ok. 1 cây này, 2 cây này, 3 cây này, 4 cây này. Và bây giờ tưới nước thì em cũng dùng cái vòi tưới doa này, tưới cho cái nước nó nhỏ này. Và tưới nước là phải lấy nước sạch các bạn ạ. Nước mà ô nhiễm hay bị bẩn nó cũng dễ làm cho sâm nó bị hỏng hoặc là nó khó lên. Và bây giờ tưới cho nó đủ độ ẩm. Đấy. Sau khi tưới xong thì các bạn thấy nó lại trồi lên một ít. Lại phải lấy một ít đất đập nó vào. Sau khi cho thêm đất vào thì em sẽ lại tưới thêm một ít nước. Tại vì khi mà tưới nước thì đất nó sẽ lún xuống và nó trôi xuống nữa. Đấy, vậy là em đã trồng xong 4 cây sâm. Và bây giờ phải tiếp tục trồng hết một khay kia. Và đây bên cạnh đây đang định trồng cái khu này các bạn ạ. Chỗ này thì nó có một cái cây khá là to như thế này thì mấy hôm nữa nắng nó sẽ che bớt được. Tại vì lá nó sẽ mọc ra ấy. Thì hay trồng ở những cái góc râm như thế kia. Ở chỗ này mà dùng cái lưới che ấy thì thực ra nó dễ gây chú ý ấy. Người ta đi qua người ta đến người ta nhổ mất. Cho nên là em sẽ trồng theo dạng khá là tự nhiên ở dưới những cái bóng cây thôi. Và như các bạn thấy ở đây là một cái khu nó rất là tự nhiên và hoang sơ như thế này. Ở ngay bên cạnh cái khu đất nhà em thuê. Cây cối thì bây giờ đang là đầu xuân cho nên là mọc rất là xanh tốt. Rất là vui cười như thế này. Gió thổi thì hiu hiu. Cảnh quan thì khá là đẹp. Và bây giờ tìm những cái chỗ trồng sâm, ví dụ như những cái góc ở kia. Mình thấy chỗ nào có nhiều đất thì là cứ lên để trồng thôi. Bây giờ em xin phép tiếp tục cái công việc trồng của mình đây. Và đây bây giờ sẽ trồng ở trên này các bạn ạ. Cái chỗ này vừa em mới trồng xong. Bây giờ trồng từ trên đây một tí. Chỗ này nhiều đất lắm mà đất nó rất là tơi đẹp. Chỗ nào có sỏi thì bỏ bớt ra. Cây khô, cây héo này. Đấy. Để ít đá ở đây cho nó chặn nước lại. Tại vì cái chỗ này nó dốc ấy, sợ nó khô quá. Ngày xưa ở Việt Nam nó cũng hay đi đào đồi lắm các bạn ạ. Đi đào cái cây sâm ở Việt Nam gọi là sâm núi đấy. Ở ngoài chỗ em ở khu rừng Quảng Ninh mà, giáp Trung Quốc. Trung Quốc họ thu mua những cái cây là ngon ngọt là họ thu mua hết cả nhà. Thế là ngày đấy là có cái loại sâm núi nào cũng phải đi đào mà củ sâm nó cũng to như cổ tay cổ chân ấy. Em bán hết.
Giờ nghĩ tới tiếp, sâm đấy chắc là cũng phải rất là tốt. Mà giờ họ mua sạch rồi, tại vì có cây nào đào hết cây đấy mà. Giờ theo tuyệt chủng đến nơi đấy. Sau khi họ mua sâm thì đến củ mai họ cũng đi họ mua hết. Đấy, rễ đây là rễ của cái cây to này đấy. Bây giờ chặt bớt đi, bây giờ đang làm. Đấy, các mọi người thấy đất nó rất là tơi như thế này. Bây giờ em sẽ đào thành một cái rãnh, sau đó là xếp cái sâm vào. Đấy, sau khi đào rãnh xong rồi đây, sâm như thế này là xếp vào. Sâm ơi, hy vọng mày mọc lên nhé. Một cây nào, 2 cây, 3 cây, ôi nhiều quá, 5 cây, 6 cây, 7 cây, 8 cây, 9 cây. Đấy, một đất. Ok, một đất này. Sau đó lại thêm một lớp nữa. Hôm nay rất là vui chia sẻ với các bạn kỹ thuật trồng sâm ở Hàn Quốc và sâm non 1 tuổi. Sâm non 1 tuổi này bạn nào mà muốn mua thì có thể alo đặt hàng, em sẽ mua và gửi về Việt Nam sớm. Và các bạn lưu ý là sâm non 1 tuổi này thì chỉ có đầu xuân là nhiều thôi, còn những cái thời gian khác thì nó hơi hiếm. Đặc biệt là cái đầu xuân này thì người Hàn họ cũng bắt đầu vào cái vụ trồng sâm. Họ thường trồng vào khoảng đầu tháng 3. Họ chuẩn bị đất, sau đó là cuối tháng 3 và đầu tháng 4 lúc ấy nó ấm rồi họ trồng rất là nhiều. Vậy là sâm non 1 tuổi nó cũng dễ mua và giá cả nó cũng rất là phải chăng mọi người ạ. 100g là 200.000 Việt Nam đồng. Cái phí bưu điện nó hơi đắt và mọi người lưu ý là khi mà xác định mua cái củ này thì một là mua nhiều, hai là mua cùng với các sản phẩm khác. Và bây giờ em tiếp tục trồng sâm đây. Hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.